Khoác trên mình những bộ trang phục gợi nhớ hình ảnh của Elvis Presley, người hâm mộ đã cùng lên chuyến tàu Elvis Express khởi hành từ thành phố Sydney đến thị trấn Parkes. Đây là những ngày tuyệt vời nhất trong năm. Chúng tôi như một gia đình vậy, tất cả mọi người cùng nhảy và hát trên chuyến tàu. Tôi yêu quý Elvis, ông ấy đẹp trai với tài năng không thể tin được. Elvis sẽ không bao giờ mất trong trái tim chúng tôi. Lễ hội năm nay lấy chủ đề là Blue Hawaii. Đây là bài hát nổi tiếng của Elvis Presley ra mắt vào năm 1961. Dự kiến hơn 24.000 người sẽ tham gia lễ hội kéo dài 4 ngày này, tức hơn gấp đôi dân số thị trấn Parkes.